Here a little bit earlier, you probably heard the story from the other family member. So Mr. Lore unfortunately underwent a cardiac arrest this morning. And yeah, go ahead, interpreter. 我三个那些的包就和节目那靠都那都包了，我们靠都那和知道包的我那自己要不要？ And he had chỉ bao giờ trong lý trả để phát triển nhanh nhất là khi nó lúc lỡ trẻ nè. And he had actually multiple cardiac arrests. Cardiac arrest is a condition that one's heart stops beating. Chỉ ý rõ xíu nó đau sâu điện á. Còn lại thì lỡ trẻ đó mà giờ lúc lỡ chúng ta so với mua cho liên trẻ là nó nè. Rồi gia đình trẻ là im bia mà các bác kia tuổi nè để đừng bỏ cái sau đó. So as you know that the heart that's inside of him is already 8 years old. That was after a heart transplant that was done in 2017. Thì đến lúc lỡ gọi là mót lông cho người mà tụi tao gì lúc xong rồi được nhá lỡ lông thảo chia cậu xa lọ. So in order to support the heart, he's on this big machine I'm touching right now that's connecting in his groin. And this machine, what it does the job for both heart and lung. Tại vì nó lúc chua nó sẽ lúc chua ở ba người này. Người ba khó y mà ba lúc lỡ mà ba lúc chữ này. And the machine over there in the corner, that's another machine that does part of the job for the lung. Họ lúc lỡ lúc chua nhau cho tí cậu chế đi lúc họ lực support cho nên lúc chữ sẽ. So despite putting on this machine, he's getting the maximum support that would potentially can give it to someone. His blood pressure is still very, very low. He's getting medications through IV into his body, and he's getting 3 of them that provides the maximum. One of them is already beyond the parameter we normally would give to someone to give him support. That's it. Lúc chua nó là một ba để lúc lỡ kia luôn trừ là những cho lo cơ đi đó. Bây giờ nên thằng mình đã lên nó về những sự chỉ tao lại nè, những cho cơ đi là. Đã thì cho lúc chua sau một lên nó là bên chính tao cho bên nhà chua làm gì cho nên sự kia nè. Giờ trong lên đó là trong lên lúc lỡ chuyện tôi kia chỉ mua sau bị chơi. Ý là chua mà giờ muốn cho nó bên cho nên thằng mình đã nó là gì cho tao thao không là. So unfortunately, during cardiac arrest, our body is not getting blood. The heart is not functioning properly. Our body is not getting any nutrients. It's not getting any oxygen. So as soon as someone goes into cardiac arrest, our organs will start to die. Thì bên lúc chế nó mà thật sự chính xác là mình bên lúc lỡ mua bên dẫn trả tua sữa. Sau từ lúc lỡ mua xong mua dẫn trả tua thì dẫn trả một chua thì dẫn trả chia này. Sau từ lúc lỡ chế kia nó chế lúc chế tan cho thì dẫn trả thì rồi lại dẫn biết mua để dẫn trả tua là đó. Để chế được. Dù để khổng họ luôn cho bí mua tay mình ý giả thâu cho ý giả đó. So the longer someone is in cardiac arrest, the more injury those organs will have to suffer. Thì giờ thầu từ lúc lỡ chế kia dẫn trả chế tan cho nó chế lựu giả rồi để khương này là để khổng họ dùng luôn cho nó được của rú của tàu rú tua đó. Ý phó tế chế ý phó để khổng họ dùng lưu chế ý phó để dùng của lọ. So among all of those organs, the most vital one and the one that's most fragile is the brain. Chỉ ta cho bên lưu chế mà nếu một khổng đông tàu giả xuyên trừ bla lỡ hữu sĩ giả. Địa sĩ ý giả của lo chấp là chỉ chính chấp là dù mua phí nhà để lúc lỡ tua kia nó chỉ chúng một chua mù chế tua chỉ khó chỉ tàu giờ dùng cho lưu đó họ để họ cứ lo chấp là thôi giả hữu sĩ liệu. To make it worse, brain injury is not reversible. So once the injury is done, it can never get better. Lửa già mà bùa là bé trên kho tàu đó họ cho lửa đó
giờ bùa là gì khó chỉ tao liền giờ sư à In his situation, we're not sure how long he has been in this arrest condition before we caught him. chị nhau lên tận kia về bên chỉ to hay gì lúc đó tôi chơi hàng đấy là nè để theo của tôi được cái lưu tiền của tiền lòng của ta. But based on the workup, which I will explain one by one, it looks to me that he's being arrested for quite a while, and his injury to all his organs are very severe, and he's in a very critical condition. Cho nên của từ theo cho nên của xã bỏ nó sẽ là to để lưu để của tiền nó của ta là những nhận lúc lớn chế tông để đó để theo lý của chúa chúa dạng để lúc chế cho ta chúng ta. His blood work shows that his liver is severely impacted, the liver function. He's pretty much making zero urine since he got here. His lung got so swollen. You see that machine, that tube connected to him is full with blood. Because all the blood vessels, they cannot maintain what we call a tone. So to keep all the blood inside of the blood vessel because it's so leaky. His blood condition, normally, you know, we are at a very fine balance of having clotting and bleeding, and for him, this balance is completely gone. We have already given him a lot of blood products. To the point that you can see he's very swollen, but he's still bleeding from multiple places. And the worst case, like I mentioned earlier, his brain is normally the brain has 2 layers that keeps where the memory is, keeps who you are, what we call gray matter and white matter. When the brain starts to die, those 2 layers start to blur. And his are blurred. Not in one location, but pretty much everywhere in the brain. And the brain is getting so swollen. To the point that normally brain is contained in the heart scale, our skull. In his situation, the brain is so swollen, so it starts to squeeze the brain tissues through the only hole that's connecting to the neck.
chẳng lưu ở tua thì chỉ là sĩ gì gì họ thì chỉ là tua tại để cho đi cầu cho họ đợi họ lưu và một số trong cái lúc chết đá dùng ra trong trò dùng tụ sang trong phòng mà. So at this point, unfortunately, I have to say that we're going to lose him. Thì cho thành nó thì tu sửa đâu hay đi lo lù nó cho nên thì cái lão sẽ bị bán chỉ tao mình lên nè. It's a matter of fact, the time. Thì lúc xưa nó mình chỉ ba bé thầu để thầu là lúc xưa nó trong nó thì lý thầu bé giờ chỉ tao mình lên. I cannot give you a concrete time, but based on my experience, in the next few hours, he's gonna proceed into something we call brain dead. Cú giờ bia thì chỉ tao nè hay thì giờ thầu từ tiền, thì chỉ cho đi cú sa bỏ thì chỉ đi số mong của shop nó thì chỉ bé cú tao hay thì lúc lưu tua đi là So, at this situation, there are couples of ways to handle the situation. cho thành nó là cái mua nhà của nê xã hay thì sẽ nê xã của lý gia đó. We can, this artificial support, we can stop this machine, take the tube out of his mouth, connecting to that machine, stop all those IV medication he's getting, and let him go peacefully. Họ đi về cho được thành bé báo hay thì lúc lưu yên tua là lúc lưu tua gì tụi này tua về cho thành đó là cái biểu chỉ tao là chỉ về họ đi về sau đó chỉ là qua là những dọn gì đó báo để chỉ ba này nè về cái trẻ cái yuan chơi ba cái yuan ba cho luôn trừ trẻ cái chua cho cả cho nhà phụ sư tại tại nơi mô cái gia đình nhỏ trở lên những sao mong sẽ những nhỏ và những nhỏ cho thập tự cầu sự. Or we can wait a little bit until he fulfills the criteria of something we call brain dead. Là chỉ bé ô chua cha chua nhà linh đã chỉ nó bé ô cho người linh cho thành với bé bỏ thì lúc lứa tua là cái tiền lô nó chỉ bé mà trẻ chua nhà. But I think that's just prolong the suffering of everybody in this room, including himself. Thì sẽ khó đi on là chỉ bao mình lại thì bé chủ qua cả nên chọn nhẹ đầy sợ thì ô cho cả này nhiều xe thế này bị bé bao đã lúc lứa để chỉ trong. And during that time, I had to keep this machine going, keep the tube in his mouth until the last moment. Giờ bé chủ khó on là chỉ chạy tới thì trong lúa cho dạng trở cho nó khó giao chơi ba cho nó để chua ba cho nó luôn trừ lúc lại cho trả cho nhà để chua bên chỉ cho để thu lên là để chạy tới thì yêu của cho你我摸一个冷板子用袋子的。If you choose the first, aka to let him go peacefully, we can put him on some medications to make sure he's pain-free. He's not gonna be aware of everything. Although, based on the brain imaging I'm seeing, I don't think he's going to, he knows what's going on around him. I don't think he has any consciousness. Giờ này sai để cho lý thọ khó ý là chỉ để chế cho trả cho nhà tại hồ sĩ còn đến sau mò còn đến sau dọn nhẹ để sĩ cũng có giờ cho lòng bài cho nữa để vì là để rõ này yên chỉnh nó mò nó để chỉ mình để chỉ cho cả để chỉ hay chỉ tao chỉ mình bè là sự để vừa cho để cho lòng tại trong này còn giờ giờ còn cho cả là để cho nó mò này để còn nhóm tụ cho được thầu qua nhóm trở cái gió mong sinh nhóm để lý giải. But if we choose to wait until he's finally going through this brain death pathway, unfortunately I cannot give him any sedative medication as part of the protocol to assess for brain death. Thì
保重友好哦，我给错家错呀，我见领导的领导错错呀，但是我有莫知道的错，我把着那个呢，错了毛了啊，你就好一点。สนใจแล้วที่ผู้เป็นผู้ลินดาในตัวในได้เข้าแต่ที่จงเลยในจะเป็นอยู่มั่วชั่วแต่จะจนหนึ่งจะเท่าว่าเป็นว่าบอกให้เดียนจะซื้อตัวเราจะเตี้ยโลกเราจะเป็นว่าที่ต้องลินดาเนี่ยแต่ที่ช่วยยาอย่าชวนใช้ป้าจะลุกแล้วลุงจืดได้ที่จริงอย่างนี้ปุ๊บ You don't have to make a decision now. 那么有的人因为只有个有几个面前这些对着别的是闹呢，明天呢就用的那是谈着，有那说明中保容易加没有领带。But meanwhile, because he's already getting the most support, I'm not sure if there's anything else I will be able to provide. 还做做家做研发的呢，也被我学个领导了是啊。也被建议要领导了，听我来这个被我自己呢，就也谁都是到那心态，现在保重人家是。So I think it makes just time. 这样找是那种那心态，现在保重人家。But I think it will make no sense to me if it's to the point that his body truly gives up. Let's say his blood pressure is very low. His heart stopped beating or working. I don't think it's ethical to do chest compression on him or try to shock him. 以后不是也去年被我们没那路了，都去我好了就呢。你讲这个去过那家茶比入也早就听过，你早办工厂了，那了去年被人年的都好笑，去年就说非法做呢，谁用了或者按地或者了就按天3点好的去年被过。That's all I can. That's all I want to share right now. 就这一点我怎么不做还领导是啊，怎么领导还是啊？Does anyone have any questions? 我来给我来去弄啊。Go ahead. If we were to choose number one, where we let him go peacefully, do you have any time frames or how long he's going to be in his peaceful passing moment? So 那种一点被晒搞错一这里超出加错严的，那你不包一点都能有要很的。So based on how much support he's getting right now, based on my experience, as soon as I stop this, that, and this, he will be gone within minutes. 这里我已经报了，这里的错，我把你录了也被全错加错严，但是这让你难听我是。Anyone else has any questions? 我们来给弄来经济了的。근데 비건 넘버 2 되시면 또 다시 베이스 타벨라. No, ít lực nơi chỗ thản nó bé ta nói là chị bé mà chị bé được Dạ, nhưng là mà tôi mới gọi bé chị. 야, 리마 되시면 해로니 데 베이스 또 나가 또 베타 시타 저 베가 베는. Hold on, interpreter, they're talking about themselves. Yes. No, they just want me to tell you that they're gonna wait for my father-in-law to get here to make a decision. Sounds like there are more family member on their way. So Yeah, we have more family members on their way, and I think 这种会议có những cái chuyện đó thì đâu có tập gì nữa. Cho họ thì要别么这样操那些，现在你还得也因为有摆了，这是要别么这样操的呢？那个这样你有你了是个，你一什么事了，这样有你了是呢？cái hạt giờ nó lý thạc lên cho cái rồi cho tông men lại chị này nhảy qua vào rồi cái gì qua thì bây giờ mới kịp thì đi trả lại thế mà giờ thì là cái thả cái lọt cái đi trả nó là cái mà đi cái thằng
Yes, your information is very obvious, very clear to us, and just give us a couple minutes to talk among our family, making sure that we are on the same page. Yeah, absolutely. We're here. 我领导。 Yeah, we're here to support this. Like I said, they can take as long as they need it to think through this 2 routes and let me know. He's still getting all those support. We're not taking anything off him, unless we เออ were ปอนได้ told. แล้วเด้อ 我领导上麦，今年呢，前这个有新的，老年人政府容易点，有3考1报了也好，2报里面了，没事的。 เนาะ รู้ตัวว่าไม่ได้ไปขาดบริการนะที่มาเกี่ยวข้อง Yes, thank you for your time, and we'll let you know when we conclude with the decision. Absolutely. Linda. Yeah. I guess anyone has any questions, otherwise I would just ask. 我帮你去投入来金融资了。 No? Okay. All right, thank you, Stephen. I took down your information. Thank you so 领 much. 导嘞，帮你读写了，帮你读写了。Yeah, thank you for using our service and have a nice day. Thank you.